Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 147, ngay khi màn chào hỏi xong xuôi, công tước Bạch Hổ cũng liền giới thiệu cho mọi người biết kế hoạch lần này chính là diệt đế. Nghe xong, mọi người ý chí cũng đều sụp sôi, rồi tất cả cùng nhau bàn bạc kế hoạch để có thể thuận lợi ám sát Từ Thiên Nhiên. Tuy nhiên, sau khi nghe xong mọi người nói, Hoắc Vũ Hạo lại cảm thấy có gì đó không đúng, cậu ấy tiến về phía Sơ Đồ lẩm bẩm, kế hoạch hành động lần này tại sao lại sơ sài như vậy? Dứt lời, Hoắc Vũ Hạo liền vạch ra một kế hoạch cho mọi người cùng nghe. Thế nhưng, lời cậu ấy vừa dứt, một vị lão nhân liền hỏi: "Nghe ngươi chỉ huy sao? Ngươi mới tí tuổi, làm sao để chúng ta tin tưởng ngươi?" Lời người này vừa dứt, chỉ thấy Hoắc Vũ Hạo nhắm hai mắt của mình lại, chớp mắt sau, chỉ thấy trong mắt đám người kia, phạm vi quan sát đã tăng vọt. Chỉ bằng tinh thần tham chắc cộng hưởng, Vũ Hạo đã thiết kế riêng lộ trình bay cho từng vị phong hào đấu la, tạo nên một trận pháp phòng thủ hoàn hảo trên không trung. Ngay cả Độc Bất Tử, một cường giả cấp 98, cũng bị chấn động mạnh mẽ bởi sức mạnh tinh thần của Vũ Hạo. Ông cũng phải thừa nhận rằng nó đã đạt đến trình độ của một siêu cấp đấu la. Trong khi đó, nhân vật Quất Tử cũng xuất hiện với tạo hình váy trắng thanh lịch, nhưng lại ẩn chứa những nỗi khổ tâm riêng. Không biết rằng lần này sự xuất hiện của Quất Tử có ý đồ như thế nào, nhưng có lẽ đây sẽ là một nút thắt lớn đối với Hoắc Vũ Hạo. Cùng lúc đó, Độc Bất Tử do bị đám tà hồn sư liên thủ đánh trọng thương, bản nguyên của lão đã bị tổn hại nặng nề, tuổi thọ chỉ còn chưa đầy 10 năm, đồng thời tu vi cũng đang liên tục giảm sút. Đứng trước cảnh ngộ không còn đường lui, Độc Bất Tử đã quyết định liên thủ với hai đại đế quốc Tinh La và Đấu Tinh để thực hiện kế hoạch diệt đế nhắm vào Từ Thiên Nhiên. Thời gian qua đi, khi màn đêm buông xuống, Hoắc Vũ Hạo đúng như đã hẹn, cậu ấy một mình đến gặp Độc Bất Tử. Vừa đến, một vị lão nhân cao lớn đã nhìn Hoắc Vũ Hạo nói: "Hoắc Vũ Hạo, tông chủ mời ngươi." Thanh âm vừa dứt, chỉ thấy Hoắc Vũ Hạo gật đầu rồi chậm rãi đi vào bên trong. Vừa đi vào, Vũ Hạo nhìn thấy Độc Bất Tử đang ngồi bần thần bên cửa sổ. Vừa gặp, ông nói với Vũ Hạo mình đã thiết lập một màn chắn cách biệt mà ngay cả kỹ năng thăm dò tinh thần của Vũ Hạo cũng không thể xuyên thấu. Bởi vậy, hai người có thể thoải mái trò chuyện. Tại đây, Độc Bất Tử mới chính thức tiết lộ sự thật đằng sau kế hoạch này. Theo lời ông, việc ám sát Từ Thiên Nhiên chỉ là mục tiêu bề nổi, còn kế hoạch thực sự của ông là trao lại bản thể chi bí, cuốn bí tịch cốt lõi lưu giữ truyền hàng vạn năm của bản thể tông cho Hoắc Vũ Hạo. Vốn dĩ, đây là cuốn bảo điển chỉ có những đời bản thể đấu la kế cận mới được phép xem, ghi chép lại mọi bí mật tối cao của bản thể võ hồn. Đồng thời, Độc Bất Tử thẳng thắn thừa nhận rằng bản thể tông đang đứng trước nguy cơ lụi tàn khi những nhân tài kiệt xuất nhất như Long Ngạo Thiên, bọn họ đều hy sinh dưới tay Nhật Nguyệt Đế quốc. Với bản thân đã sức cùng lực kiệt và không còn người kế vị xứng đáng, ông quyết định bước vào trận chiến này với tâm thế sẵn sàng hy sinh. Tuy nhiên, ông cũng lo sợ truyền thừa của tông môn bị đứt đoạn. Lúc này chỉ có hai người, ông thều thào nói: "Ta không thể nhận ngươi làm đồ đệ, là điều hối hận nhất đời này." Nói rồi, Độc Bất Tử bảo với Vũ Hạo, ông muốn cậu ấy, người vốn đã sở hữu bản thể võ hồn cùng thiên phú xuất chúng nhất đại lục, sẽ làm người mà mình tin tưởng, gánh vác trách nhiệm làm tông chủ bản thể tông kế nhiệm. Điều này cũng bởi Hoắc Vũ Hạo được công nhận là người duy nhất có khả năng duy trì và tiếp nối mạch truyền thừa của bản thể võ hồn. Thế nhưng, dù Vũ Hạo không đồng ý, Độc Bất Tử vẫn đồng ý để Vũ Hạo tùy ý nghiên cứu các cuốn bí tịch cổ. Đồng thời, ông cũng gửi gắm tâm nguyện rằng nếu chẳng may mình phải hy sinh, chỉ mong Vũ Hạo có thể giúp bản thể tông giữ lại ngọn lửa kế cận. Có thể nói, hành động trao gửi bí tịch này thực chất không đơn thuần là truyền dạy võ học, mà như một lời chối chăn, phó thác tông môn trước lúc lâm chung. Và tất nhiên, Hoắc Vũ Hạo cũng không có từ chối, thế nhưng cậu ấy đón nhận cuốn điển tịch với lòng nặng trĩu. Qua những lời dặn dò của Độc Bất Tử, Vũ Hạo cảm nhận rõ rệt sự quyết tuyệt, xem cái chết nhẹ tựa lông hồng của một vị cường giả hàng đầu, đồng thời thấu hiểu sâu sắc rằng Thiên Hồn Đế quốc đã cận kề bờ vực diệt vong. Thời gian qua đi, 5 ngày sau, đại điển tế trời của Từ Thiên Nhiên chính thức diễn ra và đó cũng là lúc cuộc ám sát bắt đầu. Trong đêm tối, Hoắc Vũ Hạo dẫn đầu 10 vị phong hào đấu la tấn công mãnh liệt vào kho vũ khí lớn nhất của Nhật Nguyệt Đế quốc ở ngoại ô phía đông. Cuộc tập kích này đã thu hút toàn bộ lực lượng thủ quân chủ lực của Minh Đô, hoàn thành xuất sắc chiến thuật Dương Đông kích Tây. Cùng lúc này, tại hiện trường tế lễ ở phía nam, Độc Bất Tử trực tiếp hóa thân thành một gã khổng lồ xanh biếc, cao hàng trăm trượng. Ông xuất hiện công khai trước đám đông, tuyên bố thay trời hành đạo để tiêu diệt bạo chúa Từ Thiên Nhiên. Với quyết tâm hy sinh tính mạng, Độc Bất Tử vừa vào trận đã chuẩn bị tự bạo hồn hạch để cùng Từ Thiên Nhiên đồng quy vu tận, kết thúc một đời kiêu hùng trong trận chiến cuối cùng đầy bi tráng. Tuy nhiên, tất cả những điều này thực chất chỉ là mồi nhử. Thiên Dương Đấu La đã thừa cơ dẫn đội đột kích hoàng cung, bắt cóc thái tử Từ Vân Hãn, dùng tính mạng của hoàng tử để uy hiếp Từ Thiên Nhiên phải lui binh. Đây là một kế hoạch, lồng trong kế hoạch, cục diện thay đổi liên tục và đầy dẫy bất ngờ. Liệu rằng các bạn có tò mò tập tiếp theo không nhỉ? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!